Okay, 1, 2, 3, take 5. Hi, chào các bạn. Cho những bạn mà mới đến kênh của mình thì mình tên là Philip. Mình hiện tại đang làm việc ở New York và sống ở Philadelphia, Pennsylvania. Dạo này thì mình thấy là mọi người đang chuẩn bị thi đại học, cho nên là mình quyết định làm một cái video để nói về quá trình học tập 12 năm của mình, cũng như là quá trình học tiếng Anh của mình và quá trình mà mình chọn cái ngành để có được cái nghề hôm nay. Nhưng mà trước khi vào video thì mình muốn cảm ơn Cami đã sponsor cho mình video này. Và do là có sponsor cho nên là mình đã xin được 2 cái giveaway cho mọi người. Thì mọi người nhớ theo dõi hết cái video này để biết được cái cách tham dự và nhận cái giveaway như thế nào ha. Ok, đầu tiên là kể về quá trình học tập của mình. Nói chung là mình cũng như là những bạn mà cùng trang lứa của mình suốt ngày cứ đâm đầu học toán lý hóa để trở thành bác sĩ, kỹ sư sau này. Nói chung là thời đó thì ba mẹ ai cũng muốn mình trở thành bác sĩ, kỹ sư hết. Mình thì học khá cấp 1, nhưng mà cấp 2 là mình cũng chẳng biết vì lý do gì nữa mà mình học giỏi cực kỳ cấp 2 luôn. Mình được đứng toàn trường năm lớp 8 và năm lớp 9. Sau đó là mình được đi thi học sinh giỏi cấp thành phố môn lý và môn hóa, nhưng mà không được giải gì hết á. Hình như là đúng rồi, tại vì mấy bạn kia học ghê quá. Nhưng mà dù sao mình cũng nở mày nở mặt bởi vì mình được đại diện trường mình đi thi. Sau đó đến cấp 3 thì hơi lận đận tí xíu, bởi vì tuổi đó là tuổi kiểu như yêu đương bươn chải, cho nên là học tệ lại. Xong có lần thì mình ngồi nói chuyện với chị hai mình. Chị hai mình đó là thuộc dạng học điên cuồng điên dại luôn, học mà chưa bao giờ có một con điểm nào mà dưới 8 phẩy hết. Tất cả cái điểm của chị hai mình là đều trên 8,5 hết. Và 12 năm học sinh giỏi cấp thành phố, cấp tỉnh, đủ thứ môn đó, văn toán lý hóa gì là kinh khủng luôn. Chị hai mình gọi là một cái thần tượng trong đầu mình rất là ngưỡng mộ chị hai mình, cho nên là chị hai mình nói gì mình cũng nghe hết á. Xong có một lần đó thì mình nói chuyện với chị hai mình thì mình nói là chắc mình không học nổi, vì mình thấy nặng quá, mà nhiều tiền rồi công việc đủ thứ nó chồng chất lên nhau nữa, mình bị stress. Cho nên là chị hai mình nói là thôi nếu mà học nổi thì dẹp đi, học tiếng Anh thôi là đủ kiếm ăn rồi. Đó là lời chị hai mình nói. Sau đó thì mình chỉ chuyên học Anh và hóa, đó là hai môn mình thích nhất. Nhưng mà các bạn biết đó, Anh với hóa thì có trường đại học nào mà nhận khối A cũng không là khối A, mà khối D cũng không là khối D nữa. Cho nên là nói chung là cũng lận đận. Nhưng mà may mắn là những cái năm cấp 3 đó mình tìm được một cái sở thích riêng của mình, đó là về đồ họa và máy tính. Cho nên là mình rất là chịu khó tìm tòi vào những cái năm tháng đó. Nói chung là Google lúc đó chưa có nổi tiếng, cho nên là mình mò mắt luôn. Mò hết tiếng Việt thì mình mò sang tiếng Anh. Xong là nhờ có tiếng Anh đó, cho nên là mình đã lên mạng và search những cái mà mình muốn học. Và những cái đó là chắc chắn không bao giờ có trong tiếng Việt ở những năm đó. Thì thật sự là nhờ có tiếng Anh đó, cho nên là những cái năm đó mình đã tìm được cái niềm đam mê của mình, và mình đã thật sự biết là mình thích gì và muốn làm như thế nào trong tương lai của mình. Có thể là các bạn thấy tiếng Anh chưa có quan trọng vào lúc này, nhưng mà thật sự là mình nhớ một câu nói là language is information and information is everything. Thì câu đó dịch sát nghĩa có nghĩa là ngôn ngữ là thông tin và thông tin đó là tất cả những thứ mà mình cần. Cho nên mình thấy là biết được càng nhiều ngôn ngữ thì rất có lợi cho công việc của mình sau này. Bởi vì mình có rất là nhiều kiến thức ở tiếng Việt nhưng mà không có nhiều bằng tiếng Anh. Đó là lý do tại sao mà năm cấp 3 là mình biết làm Photoshop nè, biết làm Illustrator nè, InDesign nè, mà trong khi đó là lớp của mình là mơ màng, không ai biết gì hết, cũng không ai hiểu là sử dụng như thế nào hết. Sau đó cũng nhờ tiếng Anh luôn mình mới phát hiện ra là có một cái ngành gọi là truyền thông và quảng cáo. Và từ đó là mình tìm hiểu, mình Google mọi thứ về cái ngành đó, và mình muốn là sau này mình sẽ theo cái ngành đó để mình học. Nhưng mà nói chung là chọn ngành là một chuyện, nhưng mà có làm được cái ngành đó không mới là một chuyện khác. Thì cuối cùng cuộc đời đẩy đưa, cho nên là mình đã làm chụp hình và quay phim cho đến bây giờ. Mình hầu như là làm được tất cả các mảng trong ngành này. Cái gì mà mình không biết, ví dụ như mình đi làm mình không biết thì mình cứ Google bằng tiếng Anh. Nói chung là có Google và có tiếng Anh thì mình làm được tất cả. Từ nhỏ mình không có điều kiện để mình đi học các trường dạy tiếng Anh hoặc là các trung tâm dạy tiếng Anh, cho nên là tất cả các vốn tiếng Anh mình có được là tiếng Anh từ trường làng, trường huyện. Cho nên là lúc mà mình bắt đầu đi Mỹ thì mình có bao nhiêu xài bao nhiêu. Nhưng mà cơ bản mình rất là thích học tiếng Anh, cho nên là cũng không có đến nỗi tệ. Cho những bạn mà thắc mắc mình học gì thì mình học Fine Arts, và cái focus của mình là chụp ảnh.
Thì lúc ở Mỹ thì mình học tổng cộng là 2 trường community college và 2 trường đại học. Không phải là tại mình học giỏi cho nên là mình học 4 trường, nhưng mà tại vì mình rất là thích chuyển nhà, chuyển bang này bang kia, cho nên là mình cuối cùng là mình học 3-4 trường luôn. Trường cuối cùng mình học là MassArt, là Massachusetts College of Art and Design. Thì đa số là những cái trường mình học đó là những cái trường mà mình có học bổng, bởi vì mình không có được gia đình hỗ trợ hoặc là không có tiền để học mấy cái trường mắc tiền hơn, cho nên là trường nào cho tiền thì mình lết cái mạng mình tới để mình học. Lúc mà mình mới qua Mỹ để mình bắt đầu học á, thì mình bị thảy vô một cái lớp ESL, có nghĩa là cái lớp học tiếng Anh á, thì mình học khoảng 1 học kỳ, 2 học kỳ gì đó, rồi sau đó mình mới vô học đại học như bình thường. Thì lúc mới qua nói chung là mình tự tin lắm, mình nghĩ mình hay á, nhưng mà thật sự là lúc mà mình đi order cái burger ở một cái tiệm gần trường, người ta không hiểu mình nói gì á. Trời, nói chung là lúc đó là mình quê lắm mọi người. Nhưng mà dần dần ở đây qua nhiều học kỳ, qua nhiều semester thì mình học được cái cách mà mình nói chuyện với người ta và học được cái giọng nói của người ta, cho nên là khi mà mình nói á thì người ta dễ hiểu hơn. Cái cách học của mình đó là cái gì mình không biết là mình ghi lại, sau đó mình về mình Google liền và mình tìm cách mình hiểu cho bằng được, để lần tới người ta nói á, mình biết và mình cũng biết dùng cái đó để mình nói với người ta. Thật sự khi mà qua tới bên Mỹ rồi á, có nhiều thứ rất là thông thường, bình thường mà mình rất là bỡ ngỡ, bởi vì sách giáo khoa ở Việt Nam không có dạy những cái việc đó, không có dạy những cái câu đó, những cái từ đó, những câu rất là thông thường giống như là what's up nè, how's it going nè, đó thì mấy cái đó chỉ giống như là hi how are you thôi, nhưng mà qua có hiểu đâu, tại vì trước giờ có ai nói với mình lại gì đâu, cho nên là mình cũng phải ghi lại rồi mình về mình coi là cái câu này là có nghĩa là gì, và mỗi lần mà người ta hỏi như vậy thì mình trả lời như thế nào. Một phần nữa là mình phải chịu đi giao tiếp, nhưng mà tính mình á, là mình không có thích nói chuyện với người lạ và ai hỏi thì mình trả lời chứ mình không có nhảy vô chào, cho nên là mình rất là ngại. Thì những cái thời gian đó mình nghĩ là nếu như mà mình chịu khó đi nói chuyện thì tiếng Anh mình sẽ giỏi hơn bây giờ rất là nhiều. Cho những bạn mà gọi là introvert giống như mình thì nếu như mọi người muốn giỏi tiếng Anh hơn thì mọi người nên xem phim và tìm cái phim mà mình thích để mình xem. Thì cái phim mà giúp mình nhiều nhất trong cái việc luyện tiếng Anh đó là Friends. Thì mình nghĩ là phim này ai cũng biết hết. Mình nốt rất là nhiều khi mà mình coi từ season 1 đến season 10. Thì mỗi lần như vậy mình nốt xuống là cái câu này có nghĩa là gì, tại vì người ta sử dụng slang á, giống như là mấy cái câu địa phương rất là nhiều, rất là hay luôn. Mấy cái câu nói móc nữa, mình rất là thích nói móc mấy bạn cho nên là mình đã ghi xuống hết đầy cái phone luôn. Rồi sau đó mình học từ từ và mình sử dụng những cái câu đó trong việc nói chuyện hàng ngày, hoặc là mình nhắn tin đến bạn bè của mình. Nhưng mà nhớ là tìm hiểu cách dùng, tại vì có nhiều câu nó rất là bị rude, bị thô lỗ, cho nên là mình phải tìm cách mà dùng cho nó đàng hoàng. Còn nếu mà không biết thì hỏi thôi. Mình hỏi rất là nhiều. Mình nghĩ là mình hỏi nhiều câu ngớ ngẩn lắm, nhưng mà người ta biết là mình không có từ nước Mỹ ấy, cho nên là người ta cũng thông cảm mà giải thích cho mình hiểu là cái câu đó là như thế nào và cách dùng ra sao. Thật sự bây giờ mà nói thì cái thời của mình nó rất là dễ truy cập vào những cái gọi là phim ảnh truyền thông, chưa kể là mình có rất là nhiều app nè, ứng dụng để học trong điện thoại. Thì một trong những cái app mà mình rất là thích mà để các bạn có thể giao tiếp nói chuyện với người bản xứ đó là Cambly. Đối với những bạn mà ngại nói trước đám đông thì đừng có lo, bởi vì Cambly là một cái app mà các bạn có thể học tiếng Anh 1-1 với giáo viên người bản xứ, cho nên là mình có thể nói sai hoặc là nói bất kỳ điều gì mình muốn thì người ta sẽ sửa lỗi cho mình. Cambly rất là tiện lợi và linh hoạt, bởi vì các bạn có thể học bất kỳ đâu mà các bạn muốn và bất kỳ lúc nào bạn muốn, chỉ cần các bạn có internet nè, laptop hoặc điện thoại là các bạn có thể online để học với giáo viên mà mình chọn. Chưa kể là các bạn có thể học bất kỳ khóa học nào mà mình muốn, từ TOEFL nè, IELTS nè, cho đến học từ vựng mới hoặc là học cách giao tiếp nói chuyện hàng ngày thì Cambly đều có hết, rất là tiện lợi và gọi là flexible cho mọi người. Để học trên Cambly thì đầu tiên bạn phải tạo tài khoản trên Cambly, sau đó các bạn có thể chọn mua gói học 1 tháng, 3 tháng hay là 12 tháng. Trong đó bạn có thể chọn được học 2 lần, 3 lần hoặc là 5 lần một tuần. Về giá cả thì mình thấy Cambly có hơi cao so với thị trường Việt Nam, nên mình khuyên là các bạn nên chọn gói 12 tháng để có ưu đãi cao nhất cùng với lựa chọn trả góp nữa. Dành cho các bạn mà muốn thử học Cambly thì mình có một cái code giảm giá là BLE30. Thì khi mà mua gói các bạn nhập cái code này vào thì các bạn được giảm 30%. Nói thiệt với các bạn, mình ước gì những cái app mà học tiếng Anh nó giống như Cambly như thế này nè, có sớm một tí, tầm cái thời mà Yahoo thì đảm bảo với các bạn là tiếng Anh của mình bây giờ giỏi hơn rất là nhiều. Thì hôm nay mình quyết định là mình sẽ gọi một giáo viên từ Cambly để mình hỏi người đó là những cái lỗi mà mình mắc phải ở đâu và mình muốn nốt lại, mình muốn ghi lại và để cải thiện tiếng Anh mình hơn. Thì các bạn tiếp tục theo dõi ha.
Bây giờ mình sẽ gọi cho cái giáo viên đó đây. My name's Noah. What is your name? My name is Philip. Philip. Okay, nice to meet you. Where are you from, Philip? I am originally from Vietnam, but I just moved to Philadelphia, Pennsylvania. Oh, okay. I can tell already that your accent and your English are very good. No, I don't think so. I need to learn and improve a lot. Yeah, for a second I thought you were actually just like a tutor calling me and you had a question or something. Yeah. No, so today I just want to send you a video that I did. So this is you speaking on a video? Yeah. Okay. Yeah. It's gonna be me speaking on a video with my friend that I upload on YouTube. I would love to hear feedback, comment about the way that I speak, the way that I pronounce. What do I need to know in order to improve my English? Okay. I'm sending you the video. Okay. All right. My channel, if you're new here, my name is Philip. Okay, I think I have a pretty good idea. Okay, that's great. Yeah. Well, I mean, yeah, it's hard to think about what to say because your English is pretty much there, you know. It's very good. I mean, there are certain words that you mispronounce, I think, at times, like the word thing. Sometimes when you're referring to multiple things, you just say thing, like you're just talking about one thing. So that would be like one small error. I mean, a lot of your mannerisms, the way that you speak, like speed that you speak at, I mean, it's very comfortable for the listener, I think. I'm trying to think of what else to say. It's a great video too. I think the editing is really nice. And thank you. The girl in the video, her accent's very good too. The only mistakes that I'm hearing are very small mistakes. Most of the mistakes that you're making are very small like that. They don't make it that much harder for the listener to understand what you're saying. Like they can still understand what you're trying to tell them. There's just one problem I notice is like pronouncing the S on the end of words, and it's really common for like lots of Vietnamese people that I talk to that they pronounce everything, but like for example, when you say dollar, like $50, it should be $50. You know, just a simple thing like that. Okay, but the rest is really good. Yeah. Yeah, your pronunciation is pretty good. I think just work on your R sounds. I know that's gonna be difficult for a lot of Asian countries, but like your tonality, your tone, and how you say things is very good. Thank you. The biggest things I would work on for you is singular versus plural and past, present, and future tense. I think those are the big things I noticed. Weather would be singular. It's never plural. Like you would never say the weathers. So in my defense, when I write everything down, I know exactly it's gonna be correct. But when I speak, it's always a mistake because in my language, we don't have the S or ED sound at the end. Oh, well, that would make a lot of sense. Yeah, so sometimes I know I need to say how it works, but I say how it works. It's really hard for me to change. I try, but when I try to remember, I'm gonna speak super slow. And then when you try to make it quick, I forgot all of those. I see. Okay. Yeah. Well, that actually makes a lot of sense. I did not realize that about Vietnamese language. So overall, I understood everything just fine. It was just, I think you're in the process now of like refining and like really getting those small details worked out with like plural and singular and past, present tense. But yeah, I understood everything just fine. That's great. Well, Philip, it was a pleasure. Nice to meet you. Okay. Keep up the good work and have a good rest of your night. You too. Thank you. Bye. Sao mọi người thấy sao? Mình thì thấy là mỗi ngày mình nên dành 30 phút đến 1 tiếng để nói chuyện với người bản xứ thì cái khả năng tiếng Anh của mình sẽ được nâng tầm hơn. Và hơn thế nữa thì khi mà mình giỏi tiếng Anh rồi, mình nói tốt tiếng Anh đó, thì cái cơ hội mình kiếm bồ nó sẽ dễ dàng hơn nữa. Tin mình đi. Mình có kinh nghiệm rất là nhiều. Còn bây giờ thì mình sẽ thông báo với mọi người về thể lệ giveaway để mình lấy điện thoại ra đọc cho nó chính xác nha. Giveaway lần này thì sẽ là 2 gói học 30 phút một ngày,
2 ngày một tuần trong vòng 1 tháng ở trên Cambly. Thì để tham gia cái giveaway này thì các bạn cần làm như sau. Đầu tiên là đăng ký kênh của mình nè, like video này nè. Thứ hai là tạo tài khoản trên Cambly. Thứ ba là comment ở dưới cái video này về cái quá trình mà các bạn học tiếng Anh, cũng như là cái email mà bạn đăng ký tài khoản trên Cambly để mình có thể thông báo được là ai nhận được cái giveaway này ha. Sau 1 tuần thì các bạn nhớ quay lại cái phần comment để check coi là ai nhận được cái giveaway này, có tới 2 bạn lần nha. Thì mình hy vọng là video này sẽ giúp ích các bạn và motivate các bạn học tiếng Anh. Tin mình đi, nói chung là tiếng Anh rất là cần thiết và hữu ích khi mà các bạn ở Việt Nam. Các bạn mà học giỏi tiếng Anh là tha hồ kiếm tiền luôn. Còn bây giờ thì chào mọi người, chúc mọi người cuối tuần vui vẻ. Bye.